Khẩn cấp, lời dự ngôn chấn động năm 2025, năm của động đất, lũ quét và chiến tranh thế giới. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Bóng tối đang khẽ lay động, như thể có một thứ gì đó đang thức tỉnh từ cõi sâu thẳm. Thế giới không còn vận hành theo trật tự cũ mà đang dần trôi về một ngã rẽ vô định. Những biến động của năm 2024 không chỉ là những cơn địa chấn làm rạn nứt mặt đất, mà còn là những dao động vô hình, len lỏi và tâm thức nhân loại báo hiệu một sự chuyển dịch mang tính tất yếu. Những cơn bão bất ngờ quét qua, những trận động đất gầm thét từ lòng sâu, những cơn sóng thần cuộn trào như muốn xóa sạch dấu vết của nền văn minh mà con người đã gây dựng từ ngàn năm trước. Tất cả chẳng khác nào những lời cảnh báo mơ hồ mà vũ trụ đang thì thầm trong cõi u minh. Nhưng liệu đây có thực sự chỉ là những biến cố ngẫu nhiên hay là dấu hiệu của một sự thanh lọc cuối cùng? Một thứ quy luật vô hình nào đó đang dẫn dắt thế giới bước qua một ngưỡng cửa mới, nơi những tàn tích cũ sẽ bị lãng quên để nhường chỗ cho một trật tự khác lạ lẫm và khôn lường. Hay đây chỉ là những rung chấn khởi đầu một biến đổi sâu thẳm, nơi những thế lực chưa từng lộ diện đang âm thầm sắp đặt số phận nhân loại? Giữa những xáo trộn hỗn mang, các nhà tiên tri và các bậc thầy chiêm tinh đã bắt đầu lên tiếng. Họ nói về một năm 2025 đầy biến động, một điểm giao thoa giữa tận cùng hỗn loạn và sự tái sinh chưa từng có. Nhưng sự tái sinh ấy là ánh sáng rực rỡ của một kỷ nguyên mới, hay chỉ là một lớp màng viển vông che giấu những cơn cuồng phong đang đến gần? Những lời tiên tri từ các bậc thầy huyền học, nhà chiêm tinh cổ đại và những người có khả năng tiếp cận trí thức vô hình đang dần vẽ lên một bức tranh kinh hãi gây sốc về năm 2025. Trong vòng xoáy của vũ trụ, chúng ta chỉ là những hạt cát nhỏ bé bị cuốn trôi theo dòng chảy vận mệnh mà không thể kháng cự. Liệu có ai từng thấy trước viễn cảnh này? Có ai đã từng nghe thấy những âm thanh bí ẩn vọng từ tương lai, báo hiệu một thời kỳ đen tối mà chỉ những ai đủ sáng suốt mới có thể vượt qua? Ẩn sau làn sương mù dày đặc có những lời tiên tri bị thời gian quên lãng. Một cái tên bất ngờ hiện lên: Abhijit Anand. Cậu không chỉ là một thiếu niên với đôi mắt nhìn thấu tương lai, mà còn mang vóc dáng của một linh hồn cổ xưa, như thể từng bước qua những tàn tích đổ nát của các nền văn minh đã biến mất. Ở cậu, phảng phất điều gì đó vượt khỏi tuổi tác và trí thức thông thường, một sự kết nối vô hình với những bí mật bị phong ấn, những chân lý chưa từng được con người hiện đại giải mã. Vào tháng 8 vừa qua, tại Hội nghị Thượng đỉnh Blockchain châu Á, tổ chức ở Đài Loan, nơi hội tụ của những tư tưởng đổi mới và công nghệ tương lai, sự xuất hiện của Anand lại như một điểm báo đầy ám ảnh. Trong ánh nhìn hoài nghi của giới truyền thông và sự chăm chú của nhiều học giả, cậu đã thẳng thắn vẽ nên một viễn cảnh đáng lo ngại cho nhân loại. Tháng 4 năm 2025, theo Anand, sẽ không chỉ là một cột mốc thời gian, mà còn là một khe nứt lớn giữa hai kỷ nguyên, thời điểm mà thế giới có thể phải trả giá cho những sai lầm đã tích tụ từ quá khứ. Cậu nói về 3 biến cố lớn. Biến cố đầu tiên sẽ là sự trỗi dậy của xung đột tại Biển Đông, không còn là những va chạm ngoại giao thường thấy, mà là sự bùng nổ từ các thế lực ngầm, kéo theo một chuỗi phản ứng như sóng thần chính trị, lan ra khắp toàn cầu. Biến cố thứ hai, thiên nhiên sẽ giận dữ theo cách không thể kiểm soát. Những cơn địa chấn, núi lửa phun trào, những cơn bão vượt khỏi quy luật thông thường, như thể trái đất đang ngọ nguậy và vùng vẫy để tái lập trật tự đã bị con người xô lệch quá lâu. Và cuối cùng, biến cố thứ ba cũng là lời cảnh báo kinh hãi nhất. Một nguy cơ diệt chủng mang tính thanh lọc, vượt khỏi khuôn khổ của chiến tranh hay thảm họa môi trường. Một sự sàng lọc mang màu sắc linh hồn, nơi chỉ những tâm trí và trái tim đủ vững vàng, đủ tinh khiết mới có thể vượt qua ranh giới mỏng manh giữa tồn tại và hủy diệt. Abhijit Anand không phải là một người gieo rắc nỗi sợ, cũng không mang dáng dấp của một nhà tiên tri muốn được tôn sùng. Ở cậu không có sự phô trương hay cuồng tín, không có ngôn từ kích động hay biểu cảm quá khích. Cậu đứng đó, điềm tĩnh và nghiêm trang, với ánh nhìn sâu lắng của một người đã chứng kiến nhiều hơn tuổi đời cho phép. Giọng nói trầm, rõ ràng, từng lời những được rút ra từ một nơi rất sâu, nơi không phải của cá nhân cậu, mà là nơi lưu giữ ký ức của nhân loại, của những nền văn minh đã từng trỗi dậy rồi sụp đổ trong lặng lẽ.
Anand không nói để được tin, mà nói về những điều cần được nhắc lại, cần được nhớ trước khi con người lãng quên hoàn toàn. Trong những lời tiên tri ấy, điều quan trọng không nằm ở sự kết thúc, cái kết chỉ là hệ quả. Điều không thể tránh khỏi nếu những lựa chọn sai lầm cứ lặp lại. Điều cốt lõi mà Anand hướng đến là quyền lựa chọn của nhân loại, rằng mỗi cá nhân, dù nhỏ bé đến đâu, đều đang đứng trước một ngã rẽ. Một bên là ảo mộng của quyền lực, của vật chất, của những giấc mơ không có linh hồn. Bên còn lại là con đường khó đi hơn, nhưng là con đường duy nhất dẫn đến sự sống còn thực sự. Tỉnh thức, điều chỉnh và tự cứu lấy chính mình. Nền tảng mà Anand dựa vào để đưa ra những cảnh báo ấy không đến từ mê tín, mà từ chiêm tinh học Ấn Độ. Jyotit Vidya, một hệ thống huyền môn cổ đại có nguồn gốc hàng nghìn năm, được xem là một trong những di sản tâm linh sâu sắc nhất của nhân loại. Không giống với chiêm tinh học phương Tây hiện đại, vốn tập trung vào cá nhân hóa và tâm lý, chiêm tinh Ấn Độ vận hành như một bản đồ vũ trụ, nơi mà mỗi chuyển động của hành tinh đều gắn liền với nghiệp lực, sự vận động của linh hồn và chu kỳ tiến hóa của ý thức tập thể. Điều đáng chú ý là khi đối chiếu với các hệ thống chiêm tinh cổ đại khác, từ Babylon, Ai Cập, Trung Hoa, cho đến những truyền thuyết còn sót lại về Atlantis, tất cả đều có điểm chung đáng kinh ngạc. Vũ trụ đang gửi đi một thông điệp, và thông điệp đó không phải lần đầu xuất hiện, mà đã từng vang lên trong những thời khắc trước khi các nền văn minh vĩ đại biến mất. Theo các phép tính trong Jyotit, năm 2025 sẽ là thời điểm diễn ra một hiện tượng hiếm gặp nhưng có ảnh hưởng sâu rộng, sự đối nghịch giữa sao mộc và sao thổ. Trong chiêm tinh học Ấn Độ, hai hành tinh này không đơn thuần là những khối khí khổng lồ ngoài không gian, mà là hai trụ cột nghiệp lực, hai biểu tượng của mở rộng và giới hạn, của trí tuệ và kỷ luật, của tiến hóa và thử thách. Khi chúng bước vào vị trí đối xứng trên bản đồ thiên văn, một trường năng lượng hỗn loạn sẽ được tạo ra, phá vỡ trật tự cũ và kích hoạt những cánh cổng nghiệp quả từng được ghi chép trong nhiều di tích cổ đại. Hiện tượng này được gọi là Đại hội tụ hành tinh, một điềm báo thiêng liêng trong truyền thống Jyotit, gắn liền với những biến cố có quy mô toàn cầu. Những lần đại hội tụ trong lịch sử thường đi kèm với chiến tranh, dịch bệnh, sụp đổ của các thể chế chính trị và tôn giáo, cũng như những chuyển dịch lớn trong cấu trúc ý thức của con người. Đó không chỉ báo trước sự rung chuyển của thế giới vật lý, mà còn là một giai đoạn thanh lọc sâu sắc trong thế giới tâm linh. Anand tin rằng khi hiện tượng này diễn ra đúng như dự đoán, nhân loại sẽ bước vào một vòng xoáy nghiệp lực, một chương trình không thể dừng lại. Những ai còn vương vấn vào lối sống chạy theo dục vọng, sợ hãi và mù quáng trong ảo tưởng kiểm soát thế giới sẽ dễ dàng bị cuốn trôi như những chiếc lá mỏng giữa dòng nước xiết. Ngược lại, những ai bắt đầu tỉnh thức, biết điều chỉnh nội tâm, nâng cao tần số rung động của mình thông qua thiền định, đạo đức và sự hiểu biết về bản chất thực sự của cuộc sống, họ sẽ nhìn thấy được lối đi bí mật bên trong mê cung định mệnh. Anand không hứa hẹn một thế giới lý tưởng. Cậu không vẽ nên giấc mơ về một tương lai không có khổ đau. Nhưng cậu khẳng định rằng, nếu đủ người lựa chọn sống đúng, lựa chọn quay về với bản thể thanh tịnh, thì cái gọi là đại họa sẽ không còn là sự kết thúc, mà sẽ trở thành cánh cổng tái sinh cho một kỷ nguyên mới, nơi con người không còn sống để chiếm đoạt, mà sống để kết nối, để phục hồi và để yêu thương. Thời gian còn lại không nhiều, nhưng ánh sáng nếu được thắp lên từ bên trong vẫn đủ sức soi đường cho cả nhân loại vượt qua đêm tối. Những lời tiên tri đã được cất lên vang vọng như hồi chuông cảnh tỉnh. Giờ đây, thời gian không còn là khái niệm để trì hoãn, mà là ranh giới mong manh giữa tồn tại và diệt vong. Và câu hỏi cuối cùng dành cho mỗi chúng ta không phải là điều đó có xảy ra không, mà là bạn thật sự sẵn sàng chưa? Có lẽ chính bởi vì cậu đã đoán đúng quá nhiều lần, điều đó tạo nên một cảm giác vừa kỳ diệu, vừa lo ngại về những lời tiên tri của cậu. Khi cậu tiên đoán rằng vào năm 2025 sẽ có 3 sự kiện lớn xảy ra, bao gồm xung đột tại Biển Đông và thiên tai nghiêm trọng, chúng ta không chỉ xem đây như một dự báo đơn thuần, mà cần coi đó như một lời cảnh báo đáng để suy ngẫm. Những lời tiên tri đó mang đến cảm giác mơ hồ, nhưng đáng sợ rằng thế giới mà chúng ta biết có thể sắp trải qua những biến động không ai muốn nghĩ đến. Bên cạnh cái tên Abhijit Anand đang chấn động trong giới huyền học toàn cầu, một nhân vật khác,
ngũ ẩn mà sắc sảo như chính những bí ẩn ông nghiên cứu, cũng đã bước ra từ bóng tối của trí thức cổ đại. Đó là Sâm Nhật Phi, một bậc thầy kỳ lạ đến từ Hồng Kông, người dành cả đời để đắm mình trong những dòng chảy âm thầm của kinh dịch. Một hệ thống dự ngôn mà theo ông không phải con người nghĩ ra, mà là vũ trụ tiết lộ qua từng tầng, từng lớp ký hiệu và biến hóa. Khi gieo được quẻ khảm, Sâm Nhật Phi đã không ngần ngại chia sẻ một viễn cảnh khiến cả căn phòng như nín thở. Lời ông cất lên không phải để dọa dẫm, mà như thế đang dịch lại một ngôn ngữ cổ xưa, thứ ngôn ngữ mà đất trời dùng để gửi đi lời cảnh tỉnh cuối cùng. Theo ông, một bức màn vận mệnh xám xịt đang dần hạ xuống nhân gian, và năm 2025 sẽ không chỉ là một năm bất ổn như báo chí thường nói. Đó là cánh cửa mở đầu trong một chu kỳ hỗn loạn kéo dài đến tận năm 2028. 3 năm đen tối như 3 nước tháng dẫn nhân loại tiến gần hơn tới vòng xoáy của những biến động chưa từng có. Sâm Nhật Phi gọi đó là giai đoạn thiên tượng nghịch chuyển, thời điểm mà những gì con người tung tin là bất biến sẽ bị đảo ngược, các quy luật vật lý sẽ bị thách thức, đạo đức con người sẽ bị thử thách, và linh hồn của mỗi người sẽ đứng trước những cửa sinh diệt. Theo ông, vũ trụ không vận hành theo sự ngẫu nhiên, mà mọi chuyển động đều tuân theo một trật tự siêu hình, vô hình nhưng tuyệt đối chính xác. Và khi thời điểm định mệnh điểm mặt, cán cân vũ trụ sẽ trao đảo, mở ra một kỷ nguyên mới, nơi chỉ những ai đã thức tỉnh, những người dám rũ bỏ sự lệ thuộc vào thế giới cũ mới có thể sống sót và bước tiếp. Sâm Nhật Phi chỉ ra rằng quẻ khảm theo kinh dịch mang biểu tượng của hiểm họa từ cả hai hướng. Khảm dưới tượng trưng cho động đất, khảm trên biểu thị sóng thần. Trong hào thượng lục của quẻ này có đề cập đến khái niệm huy mặt, hình ảnh một chiếc vòng đen, tượng trưng cho mặt trời bị giam cầm, như bị vây hãm trong ngục tù thời cổ đại. Nơi tường thành không phải bằng đá mà bằng gai nhọn, biểu tượng của đau đớn, giới hạn và phong tỏa. Câu nói tam tuế bất tắc hung trong hào này, nghĩa là tai họa kéo dài 3 năm mới mong hóa giải, càng làm rõ hơn về độ dài và mức độ nghiêm trọng của chu kỳ 2025 đến năm 2028. Điều khiến nhiều người bị sốc và kinh hãi là con số cụ thể mà ông đưa ra vào lúc 5 giờ 35 phút sáng, ngày 5 tháng 7 năm 2025. Một thời điểm được cho là sẽ xảy ra một trận động đất kinh hoàng, có thể kèm theo sóng thần. Nếu điều đó trở thành sự thật, nhân loại sẽ bước vào một thời kỳ thanh lọc dữ dội, nơi không còn chỗ cho sự chủ quan hay ngây thơ nữa. Trong lời luận giải, ông Sâm đặc biệt nhấn mạnh rằng khỏe khảm không dạy con người cách né tránh tai ương, mà là cách để vượt qua nó bằng nội lực bên trong. Ông nhắc đến câu duy tâm hành hành hữu thường, tức là chỉ khi chúng ta hành động bằng sự thành tâm và ngay thẳng mới có cơ hội vượt qua hiểm họa. Giữa thời khắc hỗn loạn, chỉ những tâm hồn giữ được ánh sáng nội tâm mới không bị bóng tối bên ngoài cuốn đi. Nhiều người có thể cho rằng những lời tiên tri ấy chỉ là sự thổi phồng gieo rắc hoang mang, và tôi, thành thật mà nói, cũng mong như thế. Tôi mong tất cả những gì được nói ra hôm nay chỉ là một chuỗi suy luận sai lầm, là một viễn cảnh hư cấu không bao giờ xảy đến. Sẽ thật tuyệt nếu ngày 5 tháng 7 năm 2025 trôi qua an bình như mọi ngày bình thường khác. Nhưng chúng ta có thể tiếp tục làm ngơ trước những tín hiệu đang ngày một rõ ràng. Những biến động thiên tai bất thường, những sự kiện chính trị rối ren, những biến động khí hậu không còn có thể lý giải. Chúng ta thực sự tin rằng đó là sự trùng hợp ngẫu nhiên, ai đang đứng giữa một chuỗi cảnh báo được sâu chuỗi bằng một bàn tay vô hình. Không ai có thể khẳng định điều gì sắp xảy ra. Nhưng có lẽ chúng ta không còn nhiều thời gian để hỏi lại câu hỏi đó một lần nữa. Quẻ khảm, trong cái nhìn của Sâm Nhật Phi, không chỉ đơn thuần là biểu tượng của hiểm nguy, mà là một cánh cổng ẩn chứa tầng tầng ý nghĩa, một câu đố cổ xưa được thiên nhiên trao cho con người để thử thách bản chất thật sự bên trong họ. Nó là phép thử của vũ trụ, một bài sát hạch không chỉ về sức mạnh, mà còn về tâm thức, về đạo đức, về khả năng nhận biết điều gì đang thực sự vận hành dưới bề mặt bình lặng của thế giới. Theo ông, khi quẻ này xuất hiện, kiềm họa không đến như một mũi tên bắn thẳng, mà như một chuỗi phản ứng dây chuyền, như một hiệu ứng domino siêu hình, nơi mỗi thảm họa là mồi lửa, dẫn đến những cánh cửa tối tiếp theo được hé mở. Điều đáng sợ hơn, ông cảnh báo là hiểm họa này không phải ngẫu nhiên xuất hiện trong thời đại chúng ta.
Nó là một chu kỳ đã được nói đến từ hàng ngàn năm trước, một lời nhắc nhở lặng thầm của những nền văn minh đã chìm sâu trong lớp bụi thời gian. Tổ tiên ta từng hiểu điều này. Họ không cần vi mạch hay vệ tinh để biết chuyển động của trái đất. Họ đọc được dấu hiệu từ gió, từ sao, từ nước và từ những biến dịch của tâm hồn. Quẻ khảm với họ không chỉ báo trước tai ương, mà là hồi chuông thức tỉnh, vang lên mỗi khi con người rời xa trật tự của tự nhiên mà vũ trụ đã kiến lập từ khởi nguyên. Nhưng liệu những thảm họa đang chờ phía trước là sự thanh lọc sau cùng, nơi nhân loại sẽ trả giá cho những lựa chọn sai lầm của mình? Hay chỉ là khúc dạo đầu mơ hồ trong một bản giao hưởng tận thể chưa kịp viết lên nốt nhạc đầu tiên? Càng lắng nghe, càng suy ngẫm, người ta lại càng rùng mình trước sự logic lạnh lùng ẩn sâu trong lớp ngôn từ tưởng như mơ hồ. Bởi lẽ, đằng sau những con số, thời điểm, biểu tượng và hào quẻ có thể là một bản mật mã của vũ trụ, được mã hóa tinh vi bằng chính những truyền đồng mà con người tưởng mình đã hiểu. Nhưng liệu có ai đủ tĩnh tâm, đủ minh triết để giải mã nó? Hay chúng ta chỉ đang lặp lại một trò chơi đã được sắp đặt từ hàng thiên nhiên kỳ trước, nơi từng bước chân, từng quyết định, từng tai ương đều là một phần trong kịch bản mà ngay cả diễn viên cũng không hay mình đang diễn? Nếu đúng là như vậy, thì có lẽ thời khắc mở màn đã điểm, và chúng ta, từng linh hồn đơn lẻ giữa vũ trụ bao la, chỉ là một lựa chọn duy nhất: tỉnh thức hoặc bị cuốn trôi. Sau những lời cảnh báo đầy chấn động từ Abhysa Anana và Xâm Nhật Phi, một cái tên quen thuộc lại vang lên: Baba Vanga, người phụ nữ mù với khả năng tiên tri, từng làm cả thế giới kinh ngạc. Dù đã qua đời từ năm 1996, những lời dự đoán của bà vẫn tiếp tục ám ảnh nhân loại như một chiếc bóng chưa tan, với tỷ lệ ứng nghiệm đã lên đến 85%. Baba Vanga đã từng tuyên đoán chính xác hàng loạt sự kiện gây chấn động toàn cầu: sự sụp đổ của Liên Xô, thảm họa hạt nhân Chernobyl và cả đại dịch Covid-19. Đáng sợ hơn, bà từng để lại một thông điệp ngắn gọn nhưng đầy ám ảnh về năm 2025. Một sự kết thúc và khởi đầu mới sẽ xảy ra. Theo bà, một đại họa nghiêm trọng sẽ ập xuống châu Âu, làm dân số suy giảm đột ngột. Một kịch bản u ám mà cho đến nay vẫn khiến nhiều người kinh hãi và không khỏi đặt câu hỏi: chúng ta sẽ chuẩn bị ra sao nếu những lời ấy thành hiện thực? Tuy nhiên, không chỉ có quá khứ lên tiếng, gần đây ở phương Đông lại xuất hiện một gương mặt mới đang gây chú ý mạnh mẽ trong giới huyền học. Ryo Tatsuki, một nữ họa sĩ truyện tranh người Nhật Bản. Khác với những nhà tiên tri cổ điển, Ryo bước vào thế giới dự ngôn một cách lặng lẽ và đầy bí ẩn. Năm 1996, khi mới 22 tuổi, cô bắt đầu có những giấc mơ kỳ quái, rõ ràng như thực, và dần tin rằng đó không phải là những ảo ảnh, mà là lời thì thầm từ tương lai. Trong một giấc mơ, cô nhìn thấy biển cả gầm thét, thành phố đổ nát và cột nước cao như núi nuốt chửng đất liền. Đó là hình ảnh mà sau này, vào ngày 11 tháng 3 năm 2011, cả thế giới chứng kiến khi động đất và sóng thần kinh hoàng xảy ra tại Fukushima, đúng như những gì Ryo đã mô tả, thậm chí đến cả ngày và giờ. Điều đáng nói là, vào thời điểm đưa ra tiên đoán đó, Ryo chưa phải là cái tên được biết đến rộng rãi. Lời tiên tri của cô từng bị xem là viển vông, cho đến khi thảm họa thực sự diễn ra, người ta mới quay lại tìm hiểu và bàng hoàng khi phát hiện ra rằng những bức tranh và ghi chép của cô chính xác đến từng chi tiết rợn người. Từ đó, Ryo Tatsuki không chỉ là một họa sĩ, mà còn trở thành người canh gác giữa thực tại và tương lai, một nhân chứng thầm lặng của những điều sắp đến. Và rồi, trong lần tái bản cuốn truyện tranh Tương lai tôi nhìn thấy, vào năm 2021, Ryo bất ngờ bổ sung một lời tiên tri mới về năm 2025, lời cảnh báo khiến cộng đồng quốc tế không khỏi rung động. Theo cô, vào khoảng giữa năm 2025, một đại thảm họa sẽ xảy ra, tác động trực tiếp đến Nhật Bản, Đài Loan, Hồng Kông và Philippines. Ryo không mô tả chi tiết sự kiện, nhưng những hình ảnh xuất hiện trong giấc mơ của cô đầy tính tượng trưng. Những hòn đảo rung lắc dữ dội, những màng ánh sáng trắng phát ra từ lòng đại dương, và những bóng hình người chìm dần trong biển nước đang bị cuốn vào một vòng xoáy vô hình. Điều kỳ lạ là, 4 khu vực được nhắc đến đều nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương, nơi vốn nổi tiếng về sự hoạt động mạnh của các mảng kiến tạo và thường xuyên xảy ra động đất, sóng thần. Nhưng theo Ryo, thảm họa này không đơn thuần là một hiện tượng tự nhiên,
mà có thể là kết quả của một chuỗi sự kiện. Có thể là kết quả của một chuỗi sai lầm mang tính toàn cầu liên quan đến công nghệ, con người và sự mất cân bằng giữa thiên nhiên và hệ thống nhân tạo. Nhìn lại năm 2024 và hướng tới năm 2025, chúng ta không thể không nhận ra rằng những lời tiên tri ấy dường như đang có một sức nặng đặc biệt. Những biến cố mà thế giới đang trải qua không còn là những sự kiện đơn lẻ nữa. Hàng loạt thiên tai khốc liệt, chiến tranh, dịch bệnh, tất cả dường như đang tạo nên một cơn bão lớn đẩy nhân loại vào giai đoạn đầy bất ổn. Chúng ta có thể tiếp tục nghĩ rằng đây chỉ là những chu kỳ tự nhiên, rằng lịch sử luôn lặp đi lặp lại những thời kỳ hỗn loạn rồi lại trở về bình ổn. Nhưng phải chăng chúng ta đang bỏ qua một điều gì đó? Phải chăng đây chính là những dấu hiệu báo trước trong một giai đoạn chuyển hóa lớn của thế giới mà các bậc hiền triết từ xa xưa đã tiên đoán? Và nếu những lời tiên tri này thực sự có phần nào đúng, có lẽ chúng ta không phải chờ đợi quá lâu để thấy sự thật. Những dự đoán về động đất, sóng thần trong năm 2025 mà ông Sâm đưa ra, cùng với những tiên tri của nhà tiên tri mù Baba Vanga và nhà tiên tri Ryo Tatsuki, thực sự đáng sợ đến mức chúng ta không muốn tin. Không ai muốn tin rằng một cơn đại hồng thủy có thể quét sạch mọi thứ. Không ai muốn nghĩ đến viễn cảnh một chuỗi động đất kinh hoàng có thể khiến cả những vùng đất vốn bình yên cũng trở thành nơi hoang tàn. Chúng ta đều hy vọng rằng đây chỉ là những lời đồn đoán vô căn cứ, rằng không có gì sẽ xảy ra. Nhưng chúng ta có chắc chắn không? Chúng ta có dám khẳng định rằng mọi chuyện sẽ ổn thỏa, rằng thế giới sẽ tiếp tục vận hành bình thường mà không có bất cứ sự kiện chấn động nào? Sự thật thường khó đối diện, đặc biệt là khi nó mang đến những viễn cảnh quá đáng sợ. Nhưng thay vì trốn tránh, có lẽ chúng ta cần phải đối mặt với nó bằng sự sáng suốt, bằng sự chuẩn bị và bằng một niềm tin và những giá trị cao đẹp nhất của con người. Chúng ta cần trang bị cho mình không chỉ những kế hoạch ứng phó, mà cả một tư duy tỉnh táo để nhìn nhận và đánh giá mọi thứ một cách khách quan. Hãy tiếp tục tìm hiểu và khám phá những lời tiên tri khác, bởi biết đâu, trong những dự báo ấy, chúng ta có thể nhìn thấy những manh mối quan trọng và sóng gió sắp tới. Những lời tiên tri về năm 2025 có thể là một góc nhìn, nhưng biết đâu, trong thời gian tới, sẽ có thêm những dấu hiệu rõ ràng hơn, giúp chúng ta hiểu biết sâu sắc về những gì sắp đến. Không chỉ dừng lại ở những dự đoán đã được nhắc đến nhiều, mà có những lời tiên tri khác đến từ những nhà tiên đoán nổi tiếng, làm dấy lên những lo ngại về tương lai. Trước những lời tiên tri đang ngày một lan rộng, như một lớp sương mỏng lặng lẽ phủ lên tâm trí nhân loại, không ít người đã bắt đầu sống trong tâm thế hoang mang, lo lắng, thậm chí là sợ hãi. Những dự báo về đại kiếp, về thiên tai, chiến tranh, sự dịch chuyển lớn của trái đất hay sự thanh lọc linh hồn, tất cả những tiếng chuông vang vọng lại từ một nơi rất xa, nhưng không vì thế mà mơ hồ. Trái lại, chúng âm thầm gõ nhịp đến trái tim con người, buộc ta phải đối diện với câu hỏi xưa cũ nhất, không dễ trả lời. Chúng ta đang sống như thế nào? Có thể, chúng ta không thể thay đổi quỹ đạo của các hành tinh, không thể ngăn chặn sự dâng lên của biển cả, hay những trận động đất sâu trong lòng đất. Nhưng có một điều mà mỗi người, dù giàu hay nghèo, mạnh hay yếu, có quyền lực hay chỉ là một cá thể vô danh, đều có thể làm chăm sóc mảnh đất tâm hồn của chính mình. Trong Kinh Phật, người ta tin rằng thế giới bên ngoài là sự phản chiếu của thế giới bên trong. Nếu tâm con người đầy thù hận, tham vọng, ích kỷ và lãng quên, thì thế giới cũng sẽ phản ánh điều đó qua thiên tai, dịch bệnh, chiến tranh và chia rẽ. Nhưng nếu tâm con người được rửa sạch bằng sự sám hối, bằng lòng từ bi và sự tỉnh thức, thì thiên tai cũng có thể dịu xuống, chiến tranh có thể chậm lại, và ánh sáng có thể len lỏi vào những nơi tối tăm nhất. Sám hối không phải là để tự trách móc hay đắm chìm trong cảm giác tội lỗi, mà là để quay về với gốc rễ thiện lành của chính mình, như dòng suối trở lại nguồn, như một đứa trẻ tìm về vòng tay mẹ sau những năm tháng lưu lạc. Đó là một hành động chữa lành sâu sắc, mang tính tái sinh. Mỗi lần ta thành tâm sám hối là một lần tâm hồn được rửa sạch, một trái tim được nhẹ hơn, và một lần nghiệp lực có cơ hội chuyển hóa thành điều tốt đẹp. Cùng với đó là việc sống thiện, một điều nghe tưởng đơn giản nhưng lại là cốt lõi của mọi nền đạo lý, của mọi tôn giáo và của chính bản chất con người.
Lương thiện không phải là yếu đuối, cũng không phải là ngây thơ. Lương thiện là sức mạnh tinh tế nhất, là sự lựa chọn giữ lấy nhân tính giữa một thế giới hỗn loạn, là ánh đèn được thắp lên không phải vì sợ bóng tối, mà là vì ta biết chính xác sẽ dẫn đường cho chính mình và cho cả người khác. Trong Vũ Công Kinh, cổ nhân đã dạy thiện giả, thiện chi mệnh giá. Người sống thiện chính là thuận theo mệnh trời. Khi con người biết tu dưỡng, biết giữ lễ nghĩa, biết kính trọng đất trời và yêu thương muôn loài, thì thiên tai cũng có thể tránh được, hoặc ít nhất sức nặng của thiên tai sẽ được chia nhỏ bằng hàng triệu tấm lòng đang cùng nhau gánh vác. Vậy chúng ta nên làm gì khi đứng giữa những dự đoán khôn lường về tương lai? Hãy bắt đầu từ điều giản đơn nhất. Hãy chăm sóc cho những người yêu thương của mình, lắng nghe họ, tha thứ và ôm lấy họ như thể ngày mai không còn. Hãy mở lòng với người lạ, giúp đỡ khi có thể, đặt xuống phán xét và bước thêm một bước về phía của hiểu biết. Hãy học cách cảm ơn từng ngày mình còn được sống, còn được hít thở, được thấy mặt trời lên và được nghe tiếng chim hót ngoài hiên. Nếu có điều gì cần tích trữ cho những ngày sắp tới, hãy tích trữ sự tử tế, khả năng lắng nghe và một niềm tin âm ỉ nhưng không bao giờ tắt vào điều tốt đẹp. Bởi khi thế giới đang quay cuồng, điều giữ cho chúng ta không ngã quỵ không phải là tiền bạc, không phải quyền lực, mà là một nội tâm được chăm sóc cẩn thận và một trái tim còn biết rung động vì nỗi đau của người khác. Hãy sống như thể từng phút giây là một bài kinh, từng hành động là một lời nguyện, từng nhịp thở là một câu cảm ơn gửi vào vũ trụ. Bởi biết đâu, nếu có đủ nhiều người cùng sống như thế, thì những lời tiên tri đáng sợ nhất cũng chỉ là một khả năng bị hóa giải bởi chính ánh sáng trong lòng người. Năm 2025 hay bất kỳ thời điểm nào có thể đến với những cơn bão, với những biến động vượt khỏi ngoài tầm hiểu biết. Nhưng nếu chúng ta giữ được lòng nhân, giữ được trái tim mở rộng, giữ được sự tỉnh thức trong từng việc nhỏ, thì dù thế giới có sụp đổ, ta vẫn đứng vững như cây cổ thụ đã ăn sâu vào đất, vẫn nở hoa trong đêm tối, và vẫn tin rằng ánh sáng cuối cùng sẽ không bao giờ rời bỏ loài người. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý Nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý Nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái!